Xin chào mọi người ha. Chào mừng mọi người đến với vi tính NPC ha. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một vấn đề, đó là main H61 và H81 hỗ trợ CPU nào. Thì đầu tiên ta đến với main H61 ha. Thì main H61 đây thì nó thuộc về socket là 1155. Thì nó hỗ trợ là CPU là Pentium Core i3 i5 i7, nhưng mà nhiều khi chúng ta lại không biết nó lại hỗ trợ con, ví dụ như con i3 bao nhiêu hoặc là con i5 bao nhiêu. Thì video này mình xin chia sẻ cái cách mà để mà mình biết được cái main nó hỗ trợ những con CPU nào ha, để cho tiện cái việc mình build một cái cấu hình cho mình ha. Rồi thì mình xin giới thiệu một tí xíu về cái main H61 ha. Thì main H61 thuộc về socket là 1155. Đây thì ví dụ như bạn có một con main thì cái mã main nó sẽ là nằm ở đây. Đây như là Giga H61 MDS2. Thì main H61 sẽ hỗ trợ mấy con CPU là Pentium như là G2010, 2020, 2030. Nói chung là dòng G thì nó hỗ trợ đời thứ hai là G2XX. Còn về Core i3 thì main này hỗ trợ là Core i3 đời 2 và đời 3. Ví dụ như Core i3 đời 2 như là 2001, đời 3 như là 3210. Về Core i5 á thì là nó hỗ trợ là i5 đời 2 và đời 3. Ví dụ như i5 2003, i5 2004 hoặc là i5 3330. Rồi Intel Core i7 á, thì dòng main H61 này sẽ hỗ trợ là i7 đời thứ hai và đời thứ ba như là i7 2006, i7 3770. Rồi nói tổng kết lại là main H61 sẽ hỗ trợ CPU Pentium G đời 2, Core i3 đời 2 đời 3, Core i5 đời 2 đời 3 và Core i7 đời 2 và đời 3. Rồi chúng ta sẽ chuyển qua main H81 và một cái main rất quen thuộc là Giga H81 ha. Thì main H81 lại thuộc là socket 1150. Socket 1150. Còn main H61 là socket 1155. Socket 1155 thì cái dạng mà ta thường thấy là H61 nè, B75. Còn socket 1150 này thì là H81 này, B85. Thì main H81 sẽ hỗ trợ CPU nào? Thứ nhất là Celeron, CPU Celeron G1840. Cái dòng Pentium G thì hỗ trợ là G đời 3 như là 3220, 3420. Core i3 thì hỗ trợ Core i3 đời 4 như là đời 4 là 4130, 4330. i5 cũng đời 4 luôn như là 4430, 4690. Core i7 thì hỗ trợ Core i7 đời 4 như là 4770, i7 4790. Mình nói cái đời ở đây á, thì các bạn là để ý là cái đời là những con số đứng đằng trước. Ví dụ như là i3 2001 thì cái đời nó là i3 là đời 2. Rồi một dòng main mới đang dùng hiện nay đó là main H110 socket 1151, là thằng em của H81. H81 lại là em của H61.
H61 là đời trước, rồi tới H81, rồi tới H110. Thì main H110 á, thì có hai, mình tạm chia nó thành hai version ha. Version thứ nhất là gồm H110 và B250. Cái này là thuộc dòng socket 1151 nha. Thì socket 1151 mà mình H110 bao gồm H110 á, và B250 á, thì nó hỗ trợ là CPU Pentium dòng G á, đời 4. Ví dụ như là G4 4400, G4500, hỗ trợ Core i3 thế hệ thứ 6 và thứ 7 như là 6001, 6003, 7001, hỗ trợ i5 thứ 6 thứ 7 và i7 cũng là thứ 6 thứ 7 luôn. i5 thế hệ thứ 6 như là 6004, i5 thế hệ thứ 7 như 7004, i5 thế hệ i7 thế hệ thứ 6 như là 6007, i7 thế hệ thứ 7 như là 7007. Cũng là socket 1151 nhưng mà là version 2 á, thì nó bao gồm những cái main, những cái dòng main mới hiện nay như là H310, B365, B360, Z390. Thì những con này nó sẽ chạy được cái dòng G là 5, đời thứ 5, 5xxx đó, Core i3 từ thế hệ thứ 8 thế hệ thứ 9, Core i5, Core i7 cũng thế hệ thứ 8 thứ 9, và là Core i9 thế hệ thứ 9 luôn. Thì sau đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là mình có kiểm tra cái ví dụ như mình có một con CPU hoặc một con main đó, thì cái main thì mình sẽ kiểm tra thử là mình đưa ra cái cấu hình con chip và cái main phụ thuộc vào cái main nó như thế nào ha. Ở đây ví dụ như mình có một con main H81 này đi, mình sẽ đi tìm một con chip phù hợp cho nó ha. Rồi bây giờ mình sẽ demo trên máy tính ha. Ví dụ như là cái main của mình là cái main là Giga H81 đi, Giga H81 MDS2. Giờ mình sẽ lên Google mình tra thử, vô trang chủ của Gigabyte mình tra thử những thông số của nó ha. Rồi mình chuyển qua cái tab đặc điểm kỹ thuật này, mình xem cái socket của nó nè, LGA 1150 này phải không. Rồi bây giờ mình sẽ tìm, giờ mình có một cái main, bây giờ mình tìm một con chip. Thì lúc nãy mình có nói thì main H81 á, ví dụ bây giờ mình thích một con i5 đi, thì con i5 thì mình main H81 thì sẽ hỗ trợ cái đời i5 đời thứ tư. Mình sẽ tìm một con như là 4430 đi, i5 4430 á, mình thử tìm nó như thế nào. Intel Core i5, đây Intel Core i5 4430. Rồi mình cũng vô cái trang ARK của Intel mình chết luôn ha. Rồi số lõi 4, số luồng 4 nè, DDRAM3, bus 1333, bus 1006, để mình biết được mình chọn cái RAM cho phù hợp với cái main của mình luôn. Đây trên này nó cũng nói là hỗ trợ socket này, LGA 1150 này. Thì dựa trên này thì bạn có thể xây dựng được một cái cấu hình máy tính cho mình, nó có hỗ trợ tất cả, để mình tạo ra một bộ máy tính rồi nó hỗ trợ tất cả các linh kiện của mình ha. Tránh trường hợp mà mình lại thích một con chip, ví dụ như mình có cái main H81 của mình là thích một con chip khác, rồi mình bỏ tiền ra mình mua nhưng về là gắn vào không được thì là nó lại phí, mình phải mất công mua một cái main khác. Thì trên đây là cái video mình chia sẻ những cái kinh nghiệm mà mình biết ha. Nếu bạn thấy video này hữu ích á, thì hãy cho mình xin một đăng ký kênh, một comment và một like nhé. Chân thành cảm ơn ha.